dừng lại đi bê. Dừng lại đi ăn cỏ đi. Pap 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 pap. Pap pap, dừng lại đi ăn cỏ đi hai cái con này. Dừng lại đi ăn cỏ đi. Chiến lâu lắm rồi ấy. Mày đến rồi. Boy à. Cái con nhỏ này chiến lâu lắm rồi. Ui da, đau quá. Bò nhỉ? Bò. Con bò ngu này. Bê ơi, mệt lắm rồi, nghỉ thôi. Ui da, ui da. Cái con kia đâu rồi nhá? Con kia nhá. Thôi đi. Đừng có đấu nữa. Dừng đi, dừng đi. Đấu nhiều là sừng gáy ra. Dừng lại đi, dừng lại đi. Hai con này quyết không dừng. Nóng rồi. Nóng rồi, bây giờ nó không dừng. Dừng đi con. Con ơi. Con, dừng đi. Nóng rồi, bây giờ không dừng quá. Đó, con này này. Bị như này hết rồi này. Chắc là đau từ trước rồi hay sao ấy. Hả? Mày bị đau từ trước hay như nào đây? Không đau nữa. Cái con này không đau nữa. Đau nhiều tí cái sưng nhá. Ushi. Đi ăn cỏ đi. Ush. Chết rồi mà còn đấu. Thôi đi con ơi con. Con. Cái con kia. Lên đây mẹ ơi. Ui ui. Con dưới kia nó còn nhìn, nó còn muốn đấu tiếp rồi. Đi can thôi, không cho nó đấu nữa. Đi đi. Đi nơi gáy xinh nữa. Còn không đi. Bồ nhà. Bồ. Làm gì đấy bồ. Bồ ơi.
con bo ngô này. Thôi nghịch bo thôi. Hai con kia dừng lại. Stop. Đi thôi. Ba nhà. Đi thôi. Không đấu nữa. Bố nhà. Bố định đấu à? Con bông ngưng này. Ê, mày còn nhìn cái gì nữa, đi ăn cỏ đi. Đấu nhiều tí nữa chết à. Cú xì. Cú xì. Thấy con này á, đấu suất. Đi, không đấu nữa. Mệt lắm rồi, đừng còn đấu nữa. Con ngu này, suốt ngày về đây. Lên cỏ đi. Hai con kia đấu chứ chán hả? Đi cam thôi mọi người, đi ngâm thôi, không là nó đấu suốt. Hôm nay chắc là nó nóng rồi. Đau rồi phải không? Mẹ, đến cỏ đi, đừng đau nữa. Đi, đừng có đau nữa. Mọi người, con này nó còn bú nhá. Thế mà nó không biết hôm nay tự dưng nó đau. Ush. Ăn xong lại đấu rồi. Hai cái con này. Ush. Yeah. Ăn ghê nhá. Đừng có đau nữa. Con này còn bú nhá. Con này còn bú thế mà đấy. Chắc nó nhớ xương ngắm rồi hay sao. Cỏ đi, đừng có đau nữa.